ra đi. Con này nhanh lên. Không trả lại. Anh em gặp ai bay theo. Anh gặp ơi đi lại, anh ngồi ở trung gặp luôn. Rồi là nhà bạn Yến, nhà bạn Yến như vậy. Nhà bạn Yến đi cái này chắc ăn đi. Cái này cái đàn cái gì đấy không biết. Trên TV đó thì có này hay lắm. Bây giờ này cái mũi giờ nè lên đi nè. Đây. Đây quạt cho nè. Bây giờ không phải là đánh gì, không có người đâu. Phải cái này đánh gì nữa. Nha trang các cậu, quay lại trang cậu đi.